Giờ nắng bắt đầu dịu bớt rồi đó các bạn. Các bạn nhìn thấy nó quợn nè. Qua lên nó chạy những cà nữa nó quợn nữa các bạn. Có một chiếc xà lan bông các bạn, nó đậu ở đây. Đang rồng thì nó đậu ở đây chờ nước lớn rồi nó chạy tiếp các bạn, làm che khuất tầm nhìn của mình mất tiêu rồi. Quá đẹp luôn các bạn, ở ngoài thấy khủng khiếp luôn đó các bạn. Rồi mới thấy đã nè. Một chiếc vò lại chạy quá phiêu các bạn, quá dữ luôn nè. Ở phía sau là một chiếc xà lan nữa nè các bạn. Đây anh một anh vò lại nữa nè. Bây giờ nước đang cạn các bạn, đang cạn dần. Mấy anh này tranh thủ chắc anh đi đánh bắt gì đây các bạn, săn bắt gì ở dưới rừng này. Chạy rất là dữ luôn ạ. Các bạn thấy con máy săn mà chạy kinh khủng không các bạn, nổi nửa chiếc nổi mặt nước luôn. Quá đã các bạn. Một chiếc xà lan chở container nữa các bạn ơi. Ở phía xa nó cũng có một chiếc đâu, chiếc xà lan rất đẹp ạ. Xà lan màu đỏ, con này màu xanh dương ha. Chiếc xa này có một chiếc vỏ lãi nè các bạn, chạy rất là chậm, không có nhanh nè. Rất là dễ thương. Đó, phía xa đó là một chiếc xà lan màu đỏ đẹp, đỏ chói luôn. Vào lại anh chạy này rất là tàn tàn ha. Nước cũng bắt đầu cạn rồi các bạn, cạn giờ tới đây. Chút xíu đó thì tranh thủ về nhà mình đi xà lan màu đỏ rất là đẹp các bạn ạ.
Hôm nay là ngày của xà lan hay gì các bạn? Xà lan, toàn xà lan không? Một em xà lan khổng lồ các bạn ơi. Và phía sau em xà lan khổng lồ này là một em xà lan cũng gần khổng lồ. Nói vui chút xíu thôi các bạn. Thì chiếc xà lan này nó khá to nha các bạn, nó chở rất là nhiều. Nhưng mà tính sơ là hơi bị khủng luôn các bạn, 100 container các bạn. Ngang 5, dài 5 và sâu 4 à. Và tính là 100 container. Rất là khủng khiếp luôn nha các bạn. Ở phía xa là 2 chiếc xà lan. 2 chiếc xà lan tư hành mà không có tải các bạn, nó chạy phiêu phiêu trên mặt nước luôn nè. Phóng phiêu trên mặt nước, nhìn em rất là to. Rất là đẹp mắt các bạn ơi. Và nước bây giờ nó cạn sát luôn rồi, chuẩn bị về nhà đi bắt cá thôi. Nếu bạn nào mà thường xuyên theo dõi kênh Kịp Family thì các bạn cũng biết mình cũng có chen những cái video vào những buổi sáng chủ nhật, những ngày rảnh rỗi thì mình có đi bắt cá, và mình chỉ đặc biệt là mình chỉ chen vào một ngày buổi sáng chủ nhật một video. Ngoài về nội dung tàu biển các bạn, nội dung sinh hoạt hàng ngày của mình, nhìn đi bắt cá, nấu ăn gì đó, mình sẽ chia sẻ các bạn vào sáng chủ nhật. Những bạn bè nào yêu mến và muốn kênh phát triển thì các bạn hãy chia sẻ thật nhiều các bạn ơi, để kênh Kịp Family ngày càng phát triển hơn các bạn. Mình cũng cố gắng tranh thủ những ngày nghỉ đi quay những video này để chia sẻ với các bạn. Thực tế mà nói thì những ngày nắng mưa thì mình cũng cố gắng đi quay các bạn. Những ngày lên quay chạy lên múc chỉ xăng cộ giờ cũng khó khăn quá. Đổ nhiều cũng không được, mà đổ ít quá thì sợ đi không đủ. Nên cũng tranh thủ đi quay những ngày nghỉ, được nghỉ thì đi quay. Hy vọng các bạn xem và ủng hộ kênh nhiều hơn. Đây một chiếc xà lan màu xanh dương cực kỳ đẹp luôn các bạn, cho rất là nhiều còng. Và theo như lịch tính hôm nay thì tàu vào cảng Giắc này cũng rất là nhiều nè các bạn, nhưng mà sao mình chờ đợi nãy giờ không thấy, là chắc vẫn phải giọt thôi các bạn. Tại vì nhìn nước nó càng ngày càng cạn rồi, giờ chạy dưới thì cũng phải ăn uống gì đó, xong đi ra xong bắt kiếm vài con tôm tích về ăn các bạn. Xà lan thì mình chỉ chia sẻ với các bạn được những hình ảnh như thế này thôi, nó chạy lên chạy xuống mà như thế này. Ba chiếc xà lan luôn các bạn, rất là đẹp. Giờ có một chiếc tàu buôn quá trời lớn luôn các bạn, nó chở đầy nhóc công luôn nè, đang di chuyển vừa qua khỏi cái đầu vôi xà lan nộm nộp luôn. Giờ nghĩ là nước cạn này tàu nó không di chuyển nữa các bạn, nhưng mà nó vẫn còn các bạn, cạn quá nhiều rồi. Các bạn nhìn thấy lạch nó cạn queo luôn nè, thấy không? Đang chuẩn bị vượt mặt anh xà lan. Khủng khiếp luôn đó các bạn. Qua lơi ảnh cà nước à. Qua lơi nằm chớn với mặt nước các bạn, không chưa có khai lúng mấy đa số công này chiếc công cũng ít tải quá đã luôn bà.
Anh chạy song song với chiếc xà lan nữa các bạn. Xà này mình chưa thấy luôn gì các bạn, mình không trong mình không nhớ được, mình chắc chắn là chưa có rồi. Quá đã luôn mà. Đó, các bạn nhìn thấy không? Nguyên khung hình luôn ạ. Giờ nắng bắt đầu dịu bớt rồi đó các bạn. Các bạn nhìn thấy nó quợn nè. Qua lên nó chạy những cả nữa nó quợn nữa các bạn. Có một chiếc xà lan bông các bạn, nó đậu ở đây. Đang rồng thì nó đậu ở đây chờ nước lớn này nó chạy tiếp các bạn, làm che khuất tầm nhìn của mình mất tiêu rồi. Quá đẹp luôn các bạn, ở ngoài thấy khủng khiếp luôn đó các bạn. Rồi mới thấy đã nè. Bạn thấy bạn lơ không ạ? Trời ơi. Quá xa đã luôn các bạn ơi. Với một con tàu to đùng luôn nha. Để mình vô mã tàu thì có mã tàu các bạn. 9243605 các bạn. Đồ này là bó tay rồi các bạn, quá trời luôn. Quá trời nó.